Anh em ơi, ai muốn có một cô bảo mẫu xinh đẹp hút hồn như này trong nhà không? Không chỉ chăm sóc cho vợ và con của bạn, nàng còn có ý định thay thế họ chăm sóc luôn cho bạn đấy. Hôm nay, Hà xin phép giới thiệu đến cả nhà bộ phim Ý định xấu xa. Gwen, một nữ y tá với hàng mi cong vút, gương mặt thu hút nhưng bên trong cơ thể xinh đẹp kia là một tâm địa xấu xa. Hành nghề y nhưng thay vì cứu người, nàng chỉ muốn hủy hoại người ta. Đã mấy hôm rồi không được làm điều gì biến thái. Bệnh nhân xấu số cảm thấy khó thở. Nhờ nàng giúp mình. Đã không giúp thì thôi, nàng tắt bình dưỡng khí. Bàn tay hoa lan xinh đẹp ép ống dẫn khiến bệnh nhân đớp không khí, như con cá đớp bóng trên cạn. Tim bệnh nhân ngừng đập rồi, nàng bước ra ngoài giả vờ hét lên, báo động cho ekip trực. Khi bác sĩ gấp rút cứu người, Gwen tựa cửa, mỉm cười tinh quái. Thật đáng sợ. Tại căn biệt thự rộng lớn, một gia đình nhỏ dường như đang sống yên bình. Người vợ, Mira cùng chồng là Todd và con trai đang có những phút giây vui vẻ cùng nhau. Cậu con trai của gia đình mắc chứng bệnh loạn dưỡng cơ. Vì thế cậu bé không thể đi lại bình thường như các bạn. Hóa ra, Gwen chính là người chăm sóc riêng cho cậu bé con của gia đình này. Khi cả nhà đang ăn sáng cùng nhau, cậu bé đánh rơi chiếc nạn của mình và Gwen đã giúp cậu nhặt nó lên. Nhưng thay vì siết chặt cây gậy, cô ấy nới lỏng nó ra. Làm như vậy, cậu bé sẽ còn té đau nhiều lần nữa. Nhìn thấy gia đình ông bà chủ đầm ấm, Gwen ghen tị rồi. Nàng ước gì mình là tiểu tam thành công thế chân làm bà chủ. Khi Todd vừa đi làm, bạn của Mira đến chơi. Tâm sự với bạn rằng, thằng bé con của mình có vẻ quấn cô y tá còn hơn mẹ nó. Cả hai cha con nhà nó đều mê cổ hơn tao. Để cô bảo mẫu xinh đẹp vậy trong nhà thì có ngày mang họa, tốt nhất là mày nên thay người đi, kẻo hối không kịp. Phía sau bức tường, Gwen đang nghe lén cuộc trò chuyện của hai người. Một lúc sau, hai người bạn ngừng tám chuyện khi nghe thấy tiếng hét thất thanh của cậu bé. Cậu lại bị ngã. Khi mẹ cậu khiển trách Gwen vì sự bất cẩn của cô ấy, cậu bé nói rằng nguyên nhân cậu ngã là do cây nạn gỗ thường xuyên bị gãy mà thôi. Người mẹ liên hệ với bác sĩ của con trai để thông báo tình hình và đặt mua một cây nạn mới. Tối hôm đó, cô bảo mẫu mời Mira uống trà thảo dược công thức bí truyền của nhà cô, uống vào là một đi không trở lại. Ngày hôm sau, Mira tham gia một hội nhóm của những người mắc bệnh loạn dưỡng cơ. Cô khóc và kể về những trải nghiệm điều trị bệnh cô đã trải qua với con trai mình. Khi trở về nhà, Gwen lại đưa trà mời bà chủ. Vừa uống xong, người mẹ không kìm lại được cơn buồn ngủ. Cô lăn ra ghế ngủ ngon lành. Bác sĩ đến kiểm tra và đưa nạn mới, nhưng Gwen từ chối cho bác sĩ gặp mặt cậu bé. Hình như tôi đã gặp cô ở đâu rồi thì phải. Bác sĩ nhìn Gwen và cảm thấy cô ấy rất quen. Tối hôm đó, nữ y tá đến tận nhà bác sĩ. Ngay khi bước vào nhà, cô ấy đã ngay lập tức tiêm một thứ gì đó vào người bác sĩ và nói rằng họ quen nhau từ thời còn ở bệnh viện. Thì ra, đây là nữ bác sĩ đã cấp cứu cho bệnh nhân mà Gwen có ý định giết ở đầu phim. Nàng bị đuổi việc từ sau vụ đó và chuyển nghề sang làm y tá kiêm bảo mẫu tại gia. Sau khi xử lý xong bác sĩ, Gwen về nhà giả danh một người đàn ông có con, cũng bị chứng loạn dưỡng cơ để tiếp cận trò chuyện cùng Mira. Sáng hôm sau, bạn gái Mira lại đến, bà tám này làm đổ nước lên áo ông chồng. Cô y tá nhanh tay chụp ngay cái áo để mang đi giặt. Vào phòng giặt, Gwen ôm áo Todd hít lấy hít để vào hành động này của cô đã bị cô bạn gái của Mira bắt gặp. Đêm hôm đó, Gwen dùng thiết bị đổi giọng, giả danh người đàn ông lạ gọi lại cho Mira để hỏi thăm về bệnh tình của con trai cô. Nữ y tá tiếp cận anh chồng và toan hót rằng cô vợ đang hành xử rất kỳ lạ, có vẻ như đang có cuộc phiêu lưu tình ái bên ngoài. Nhưng anh chồng không tin và cho rằng có lẽ vợ mình không được khỏe. Không chia rẽ được hai vợ chồng, Gwen giả vờ chúc ngủ ngon và tranh thủ ôm anh chồng một cái trước khi rời đi. Có vẻ như cô y tá riêng của gia đình không muốn làm bảo mẫu nữa. Nàng muốn thăng chức làm bà chủ rồi đây. Hai cha con rất lo lắng cho mẹ vì dường như Mira chỉ nằm ngủ cả ngày trên ghế sofa. Mọi công việc nhà từ nấu ăn, dọn dẹp và chăm sóc con trai đều giao hết cho Gwen đảm nhiệm. Khi Mira ngất xỉu, Gwen đề nghị lấy máu của cô để đưa đi xét nghiệm. Tối hôm đó, khi cô vợ đang nói chuyện với người đàn ông mới quen về tình hình sức khỏe của cô và con trai, cô nghe thấy tiếng của cậu con trai gọi mình. Đang định theo con lên phòng thì tầm nhìn của Mira trở nên mờ ảo. Cô gục trên ghế trước khi kịp thấy tin nhắn từ một người không quen biết, thông báo rằng người nhắn tin cho cô bấy lâu là kẻ mạo danh. Sáng hôm sau, anh chồng lay gọi mãi vợ vẫn không tỉnh, anh vô tình thấy được tin nhắn của vợ cùng người lạ trên điện thoại. Todd bắt đầu hoài nghi về vợ mình. Anh con trai thắc mắc không biết từ bao giờ mẹ mình đã thành thánh ngủ ngày. Cũng đến lúc Mira phải quay lại với công việc của mình. Tại phòng làm việc, cô tâm sự với cô bạn kết quả xét nghiệm vẫn ổn. Cô không muốn nói với chồng về tình hình sức khỏe của mình, tránh việc làm anh lo lắng. Mira đến gặp người đàn ông theo như đã hẹn. Người đàn ông nói với cô rằng lâu nay, có kẻ giả mạo anh để nhắn tin cho cô. Anh ta không có con và anh ta chưa bao giờ nói chuyện với Mira.
Anh cũng đã từng thuê một cô y tá, và cô gái ấy là nguyên nhân gây nên cái chết của vợ anh, nhưng anh không có bằng chứng cụ thể để tố cáo cô ấy. Người đàn ông động viên Mira và ôm chào tạm biệt cô. Lúc này, người chồng đứng từ xa quan sát và bắt gặp khoảnh khắc vợ mình đang ôm người đàn ông lạ. Mặt khác, tại nhà, cô bạn mang quà đến tặng Gwen và nói chuyện riêng với nàng. Thông báo mình đã biết ý định xấu xa của Gwen với chồng của bạn thân, cô cảnh cáo nữ y tá không được lại gần Todd. Khi vừa quay lưng ra cửa, y tá xấu xa đánh ngất cô bạn. Lôi cô gái vào xe, tiêm cho nàng ta một ít thuốc và khởi động xe. Thế là bay màu thêm một nhân vật 8 trong phim. Buổi tối, khi cô vợ đang nấu ăn, nữ y tá lấy trộm con dao có dấu vân tay của cô. Gwen đến nhà của người đàn ông vừa gặp Mira, thì ra, cô chính là nữ y tá cũ của nhà này. Cô xử lý ông ta bằng chính con dao có dấu tay của Mira và dùng máu đã thu được từ cô vợ để tạo hiện trường giả. Buồn vì nghĩ vợ lăng nhăng, hồng hạnh vượt tường sau lưng mình. Tối hôm đó, anh chồng về nhà muộn trong tình trạng say xỉn. Thời cơ đến rồi. Cô gái đa năng y tá, bảo mẫu kiêm luôn tiểu tam tiếp cận ông chủ. Cô dìu anh lên phòng và cố gắng quyến rũ Todd. Nàng muốn cởi mở với anh một chút nhưng bị Todd từ chối. Kế hoạch thất bại thảm hại, nàng đành rời đi. Sáng hôm sau, biết ông chủ say quắc cần câu không nhớ nổi gì, nàng vu vạ cho ông sàm sỡ mình vào đêm hôm trước. Cô vợ thức dậy và nhận được tin nhắn mời mọc từ người đàn ông lạ. Trời nắng cực nên anh nứng, giọng điệu có vẻ quen quen, hình như Gwen cũng từng sử dụng cách chơi chữ, nói lái này. Nghi ngờ cô bảo mẫu xinh đẹp, Mira ngừng uống trà thảo mộc do Gwen pha chế. Khi đổ nước trà, cô thấy trong chai có nhiều bột thuốc. Đi vào phòng của Gwen, cô tìm thấy một cuốn sách nói về việc sử dụng độc tố trong y học và một số loại thuốc được giấu dưới giường. Gwen bất ngờ vì thấy Mira không ngủ nhiều như mọi ngày. Cô ấy tìm lý do để cố mang cậu bé đi cùng mình. Khi Gwen đi rồi, Mira vào phòng cô bảo mẫu và ghi lại chứng cứ những gì Gwen đã làm với cô vào điện thoại. Cô gọi điện cho chồng thông báo hết sự việc. Khi Mira định báo cảnh sát thì Gwen về. Có vẻ như cô y tá đã biết hành động xấu xa của mình bị bại lộ. Nàng ép buộc Mira nếu muốn gặp con thì phải đi theo cô ấy. Đưa bà chủ đến căn nhà của người đàn ông mà cô vừa đứt bằng chính con dao có dấu vân tay của Mira. Gwen có ý định gán tội cho Mira. Tôi chưa bao giờ được đối xử như người nhà khi chăm sóc cho họ. Tôi muốn có một gia đình hạnh phúc như cô. Đó là lý do tại sao cô nên biến đi. Nghe thấy điều này, Mira cố gắng chạy trốn khỏi đó nhưng đã bị Gwen ngăn lại. Cố gắng sống sót, Mira giáng ấm trà vào Gwen. Kết quả là Gwen bất tỉnh và Mira thành công thoát thân. Thành thật mà nói, Hà cho rằng cái kết cho câu chuyện này rất gấp gáp. Bộ phim chỉ kết thúc với cảnh cả gia đình Mira đoàn tụ bên nhau. Không biết chuyện gì đã xảy ra với Gwen sau tất cả những gì cô ấy đã làm. Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt. Một lời nhắn gửi sau cùng, các bạn hãy cho Hà cơ hội phục vụ các bạn lâu dài. Hãy đăng ký kênh sơ cua thứ 2 của Hà để lỡ may mình bị anh tắp, ảnh thọc gậy, thì mình còn có cái để tiếp tục gặp gỡ và giao lưu cùng các bạn nha. Trân trọng cảm ơn cả nhà.